Con trai cả của ông bố chồng cũng khá tốt, anh liên tục trò chuyện nhà. Nói một lúc, ba mẹ chồng gọi Soja ra ngoài, bảo đi đun nước pha trà cho Mạt Thập. Soja bế Song Sinh ra, đưa Song Sinh cho bà mẹ chồng, rồi chuẩn bị đi đun nước pha trà. Ông bố chồng hỏi mày không thấy anh về sao, cũng không biết pha trà à? Sao mày lười thế? Mạt Thập bảo Soja đừng bận, cứ trông Song Sinh trước, anh bây giờ không khát. Rồi hỏi Soja, em biết Abu đi làm ở đâu không? Mai anh qua tìm nó. Soja nói mình cũng không biết, giờ gọi điện cũng không liên lạc được, nếu biết sớm đã gọi nó về rồi. Giờ em sinh Song Sinh, vừa chăm con, lại phải dọn nhà và nấu ăn. Còn hắn thì nhàn thân, anh chưa từng thấy ai như vậy, chẳng giống làm cha chút nào. Có khi giờ đang ở ngoài ăn chơi. Mạt Thập nói Abu đúng là sai. Giờ không về cũng nên gọi điện, ít nhất hỏi thăm tình hình gia đình. Đợi nó về anh sẽ nói chuyện nghiêm túc, bảo sau này không được thế nữa. Soja nói Abu không có chủ kiến, thường nói một đằng làm một nẻo, dù có sửa cũng chỉ tạm thời. Ông bố chồng nghe không nổi, ông nói Abu không phải vậy, Soja đang vu khống. Vì mày bắt Abu đi làm, nên nó mới ra ngoài, chưa được 2 ngày mày đã than rồi. Lần sau Abu về thì mày đi làm, để nó ở nhà. Mạt Thập nói Soja bế con khó đi làm. Ông bố chồng nói sao lại không đi được, hồi đó vợ cả bế con vẫn đi làm. Còn nhìn Soja xem, hễ bảo làm việc, lại lấy Song Sinh ra làm cớ, nói phải chăm Song Sinh. Tôi chưa từng thấy nàng dâu nào lười vậy. Soja nói nếu mình lười, thì đã không dọn việc nhà. Ông bố chồng nổi giận, bảo Soja mau đi pha trà. Soja đứng dậy đi pha trà. Một lúc sau pha xong, Soja bưng đặt xuống đất, rồi nhận lại Song Sinh từ bà mẹ chồng, định vào nhà. Bà mẹ chồng lại gọi, bảo mau đi nấu cơm, nói mình đói rồi. Soja nói bà không thể nấu sao. Mạt Thập bảo Soja cứ trông Song Sinh, để ba mẹ chồng đi nấu. Ông bố chồng nói thấy chưa, bảo nó nấu bữa cơm cũng không chịu. Mạt Thập nói trông Song Sinh là quan trọng, vẫn để bà nấu đi. 2 ngày rồi không sang thăm vợ cả. Hôm nay nhiếp ảnh gia mang trái cây tới, vợ cả cảm ơn nhiếp ảnh gia, rồi cầm trái cây đi vào nhà. Si lại tới gây chuyện, nói vợ cả không thể ăn trực ở đây, bắt vợ cả đi rửa chén. Abu lại giả làm người tốt, anh nói vợ cả còn bị thương, bắt cô ấy làm việc, cũng phải đợi lành rồi hẵng nói mấy lần không ai nghe. Abu thương thì để Abu đi rửa. Abu hỏi sao cô không rửa, cô cũng là phụ nữ mà, việc rửa giấy là việc của phụ nữ. Nhìn vợ cả xem, cô ấy rửa xong đồ mình dùng rồi, còn đồ tụi mình để 2 ngày rồi, để thêm 2 ngày nữa là hôi thối. Si nói mình nhất quyết không rửa, Abu thấy hôi thì tự đi rửa. Si còn lười hơn cả Soja. Abu hết cách, đành đi rửa chén. Rửa xong Abu lại tìm vợ cả, thấy vợ cả đang giặt đồ cho trẻ, anh đề nghị giúp giặt, vợ cả không cho. Abu cứ đòi giặt, nói mình hơi hối hận rồi, hối hận cưới Si không ngờ lười thế, còn bắt anh rửa chén. Vợ cả nói đó là Abu tự chuốc lấy, tôi cũng không thương hại anh. Abu nói không cần cô thương hại, anh muốn làm gì đó cho vợ cả và bọn trẻ. Không biết Abu lại nghĩ cho gì, sao tự nhiên anh ta đổi tính vậy. Lúc này Si tới, bắt đầu cản Abu giặt đồ. Abu lần đầu đuổi Si đi, không biết có phải anh ta đã hết hứng thú với Si không, nhưng Abu nhanh chóng trở lại như cũ. Có lẽ anh nhớ ra Si là người có tiền để anh bám váy. Abu ngoan ngoãn bị Si đuổi vào nhà, rồi nằm nghỉ trong nhà. Si bảo Abu nằm nghỉ, bảo sau này phải nghe lời cô ta, không được giúp vợ cả, như vậy cô ta mới mua đồ cho anh. Nói xong, Si rút cả xấp tiền từ ví ra, rồi ném trước mặt Abu hỏi muốn gì. Abu cầm tiền nhìn một chút, rồi ném lại cho Si. Si hỏi anh không thích tiền sao? Cầm đi mua thứ anh thích. Abu nói, có thứ tiền không mua được, ví dụ sự bình đẳng vợ chồng và tôn trọng lẫn nhau. Vợ nói chẳng lẽ tôi đối xử với anh không tốt? Tôi bỏ tiền đưa anh ra khỏi tù, còn cho anh chỗ ở, tôi đối xử với anh kém chỗ nào? Si vốn rất giàu, cô ta cầm cả xấp tiền ném cho Abu, bảo anh đi mua thứ mình thích. Abu cầm tiền nhìn một chút, rồi lại ném trả cho cô ta. Abu bắt đầu ăn bám và còn làm cao. Anh muốn Si nuôi mình, lại còn muốn có địa vị trong nhà. Anh yêu cầu Si phải tôn trọng mình. Sau này việc nhà anh sẽ không làm nữa. Si hỏi anh không làm, vậy để tôi làm à? Abu nói cô là phụ nữ thì phải làm việc nhà. Si nói mình rất nhiều tiền, chỉ cần Abu làm việc nhà sẽ cho tiền. Abu nói mình không vì tiền mà cưới Si, anh cần sự tôn trọng vợ chồng, anh không vì tiền mà mất ranh giới. Lúc này Abu trông như đàn ông thật sự, nhưng chưa tới 3 giây anh lại đổi ý.
Anh nói với Si, chỉ cần cô chăm chỉ như vợ cả, anh sẽ nhận tiền của cô. Si nói sẽ không đưa Abu tiền nữa. Xem anh không tiền thì sống sao? Nói xong cô ta gom tiền mang đi. Si không dùng tiền trị được Abu, bèn ra tìm vợ cả. Cô ta nói với vợ cả, sau này giúp tôi rửa chén, tôi sẽ trả công. Như vậy cô không cần ra ngoài làm. Vợ cả nói mình thiếu tiền, nhưng không kiếm tiền kiểu đó. Dù nghèo, cô vẫn có cốt khí. Si tiếp tục bám theo vợ cả. Cô ta nói cô luôn nhờ nhiếp ảnh ra giúp, nhưng người ta không thể giúp mãi. Cô nên suy nghĩ đi, bọn trẻ lớn rồi, cần mua quần áo mới. Cô không thể đối đầu với tiền mãi. Vợ cả nói, thà ra ngoài làm việc, cũng không dọn việc nhà cho cô. Có lẽ ngay cả Si cũng không ngờ, có việc tiền cũng không làm được. Để ép vợ cả khuất phục, Si lại bắt nạt cô. Vợ cả không muốn để ý, quay vào trong nhà. Si lại theo vào, kéo vợ cả đi nấu cơm. Vợ cả không chịu, cô ta kéo vợ cả vào bếp đẩy ngã, rồi nói với Abu, chẳng phải anh bảo tôi học vợ cả sao? Giờ cô ấy còn không nấu cơm, sau này tôi cũng sẽ không nấu nữa. Abu nằm dưới đất nói cô thích làm thì làm, tôi thì không làm. Si thấy Abu không dùng được, lại quay sang bắt nạt vợ cả, nói cô không nấu cho tôi ăn, đợi cô nấu xong tôi sẽ rảnh ăn. Nói xong liền vào nhà. Một lúc sau Si đi ra, cầm túi nói muốn ra ngoài ăn, nhưng phát hiện tiền đưa Abu đã mất. Cô ta hỏi Abu có lấy không? Abu nói không, tiền cô đưa tôi còn không nhận, lại còn lấy tiền của cô sao? Si nói tiền của cô ta bị mất, cô ta nghi là Abu lấy. Abu nói mình không lấy. Si nói nếu anh không lấy, thì là vợ cả lấy, rồi quay sang tìm vợ cả gây chuyện. Cô ta mở túi cho vợ cả xem, nói tiền của mình đã mất và buộc tội vợ cả lấy tiền. Vợ cả nói cô ta vu khống. Hai người liền cãi nhau. Có thể thấy vợ cả rất tức giận. Rõ ràng Si cố tình gây chuyện. Lúc Si đưa tiền cho Abu, vợ cả vẫn ở bên ngoài, không thể lấy tiền của cô ta. Abu còn đứng ra banh vợ cả. Anh nói, cô vừa kéo vợ cả từ ngoài vào, làm sao có thời gian lấy tiền, cô có nhầm không? Si vẫn nói là vợ cả lấy, bắt cô phải giao tiền ra. Vợ cả tức quá ném túi của cô ta xuống đất, vẫn khẳng định mình không lấy. Si nói không trả tiền cũng được, sau này phải nấu cơm và làm việc nhà để trả nợ. Abu nói mình tin vợ cả, cô ấy không thể lấy tiền của cô. Si nói không phải vợ cả, thì chắc chắn là Abu. Tóm lại tiền của cô ta đã mất. Abu hỏi có phải cô chưa tìm kỹ, rồi lại cầm túi tìm lần nữa. Quả thật trong túi không có tiền. Abu nói có khi cô không để trong túi. Nói xong liền vào trong nhà tìm. Si gọi Abu lại, cô ta nói mình nhớ rất rõ, tiền đúng là để trong túi, chính là vợ cả lấy. Lại quay sang đòi tiền vợ cả. Người kể chuyện cho rằng rất có thể là Si đã giấu tiền ở chỗ khác, cố tình dựng chuyện mất tiền để ép vợ cả làm việc nhà hầu hạ cô ta. Chỉ xét theo thời gian thôi, vợ cả hoàn toàn không có cơ hội. Còn nói về Abu, anh cũng có lẽ không lấy, vì lúc đó chỉ có mình anh trong nhà. Nếu anh lấy tiền thì chẳng khác nào tự trộm của mình. Tin là anh cũng không ngu vậy. Nếu thật sự là Si tự biên tự diễn thì cô ta quá độc ác, còn xấu xa hơn cả ba mẹ chồng. Mọi người thấy sao? Ông bố chồng lại bắt đầu kiếm chuyện, thấy Soja đang lau cửa sổ, liền bảo mụ dừng lại, nói nghe thấy Song Sinh khóc, bảo mụ qua xem thử. Soja cầm khăn định đi, ông lại bắt đặt đồ xuống trước, thấy Soja không vui, ông đứng dậy định đánh mụ. Soja sợ quá bỏ chạy. Mụ vào phòng xem thử, thấy Song Sinh vẫn đang ngủ, mụ đắp khăn rồi đi ra ngoài. Ông nói Soja làm sai, ta nói đứa nằm dưới đất kia, không phải trong phòng. Soja bắt đầu than phiền, nói ông không nói rõ. Ông lại ném đồ vào mụ, nói mụ nghe không rõ còn trách ông, rồi bắt Soja pha sữa cho Song Sinh. Soja pha sữa định cho con uống, ông lại bảo để ông cho uống là được, còn việc nhà chưa xong, bây giờ đi làm việc nhà. Soja muốn tự cho con ăn, lại bị ông đánh. Sắp xếp xong cho Soja, ông ngồi dưới đất nghỉ, nhìn Soja lau cửa. Lau xong cửa sổ, ông lại bắt mụ dọn sân. Khi dọn sân, Soja thấy nhiều đồ bỏ không ở góc, giờ không dùng tới, vứt thì tiếc. Mụ không biết xử lý sao, liền vào hỏi ông bố chồng, nói sân có quá nhiều đồ cũ, hỏi nên xử lý thế nào. Ông bảo đem bán lấy tiền. Việc dọn dẹp hôm nay của Soja cuối cùng cũng gần xong, tưởng có thể nghỉ ngơi, ông lại nói mình khát nước, bắt Soja đi lấy nước. Soja nói ông không tự lấy được sao, ông lại đánh mụ, nói nếu ta tự đi lấy thì cần mụ làm gì. Soja đành đi lấy nước. Mụ đến tủ lạnh, lấy nước lạnh ra,
rót xong đưa cho ông, sau đó định mang xô nước đi. Ông bảo để lại. Mụ để nước lại rồi đi. Ông uống xong nước, lại gọi xô ra tới lấy cốc và nước, rồi lại bắt mụ làm đồ ăn dặm cho song sinh. Xô ra làm xong mang ra. Ông bảo cho song sinh nằm ăn. Xô ra nói không được, nằm ăn sẽ bị sặc, nên bế dậy ăn. Ông nói không, cứ để nằm ăn. Xô ra tức quá không muốn cho ăn nữa. Mụ đứng dậy vào nhà. Ông nổi giận, gọi xô ra ngoài, lại tiếp tục đánh mụ. Ông bố chồng lại bắt đầu kiếm chuyện, thấy xô ra đang lau cửa sổ, liền bảo mụ dừng lại, nói nghe thấy song sinh khóc, bắt mụ qua xem thử. Xô ra cầm khăn định đi, ông lại bắt đặt đồ xuống trước, thấy xô ra không vui, ông đứng dậy định đánh mụ. Xô ra sợ quá bỏ chạy. Mụ vào trong xem thử, thấy song sinh vẫn đang ngủ. Mụ đắp khăn rồi đi ra ngoài. Ông nói xô ra làm sai. Ta nói đứa nằm dưới đất kia, không phải trong phòng. Xô ra bắt đầu than phiền, nói ông không nói rõ. Ông lại ném đồ vào mụ, nói mụ nghe không rõ còn trách ông, rồi bắt xô ra pha sữa cho song sinh. Xô ra pha sữa định cho con uống, ông lại bảo để ông cho uống là được, việc nhà vẫn chưa xong, bây giờ đi làm việc nhà. Xô ra muốn tự cho con ăn, lại bị ông đánh. Sắp xếp xong cho xô ra, ông ngồi dưới đất nghỉ, nhìn xô ra lau cửa. Lau xong cửa sổ, ông lại bắt mụ dọn sân. Việc dọn dẹp hôm nay của xô ra cuối cùng cũng gần xong, tưởng có thể nghỉ ngơi. Ông lại nói mình khát nước, bắt xô ra đi lấy nước. Xô ra hỏi ông không tự lấy được sao. Ông lại bắt đầu đánh mụ. Ông nói nếu ta tự đi lấy thì cần mụ làm gì. Xô ra đành đi lấy nước. Mụ đến tủ lạnh, lấy nước lạnh ra, rót xong đưa cho ông, rồi định mang xô nước đi. Ông bảo để lại. Mụ để nước lại rồi đi. Ông uống xong, lại gọi xô ra tới lấy cốc và nước, rồi bắt mụ làm đồ ăn dặm cho song sinh. Xô ra làm xong mang ra. Ông bảo để song sinh nằm ăn. Xô ra nói không được, để song sinh nằm sẽ dễ sặc nên phải bế dậy ăn. Ông nói không, cứ để nằm ăn. Xô ra tức quá không muốn cho ăn nữa. Mụ đứng dậy vào nhà. Ông nổi giận, gọi xô ra ngoài, lại tiếp tục đánh mụ. Ông ăn no rảnh rỗi, ngày nào cũng hành hạ xô ra. Ông bố chồng chạy vẫn rất nhanh. Lần này chân ông ta cũng không đau nữa. Xô ra liền gặp họa. Mụ bị ông bố chồng đè xuống đất, còn dùng chân đạp lên mặt mụ, sau đó đá vào mông mụ một cái, thật khiến người ta cảm thấy ông ta như đang sàm sỡ, nhân cơ hội chiếm tiện nghi. Làm gì có bố chồng nào dạy dỗ con dâu kiểu đó, dù có làm sai chuyện lớn cỡ nào thì cũng không thể đối xử như vậy. Trước khi đi, ông ta còn đá xô ra thêm một cái, còn nói sau này ông nói gì, xô ra phải vô điều kiện nghe theo. Ông ta rốt cuộc muốn làm gì? Thật sự coi mình là Thái Thượng Hoàng sao? Hành vi của ông bố chồng ngay cả bà mẹ chồng cũng không chịu nổi. Bà ấy tới khuyên ông ta bớt giận, ông ta lại nổi hứng, còn muốn tiếp tục đánh xô ra, lại bị bà mẹ chồng ngăn cản. Bà hỏi xô ra đã làm sai điều gì mà phải đối xử như vậy. Ông bố chồng nói, mụ ta không làm theo yêu cầu của tôi. Khi cho song sinh ăn, tôi bảo nằm cho ăn, mụ ta cứ đứng cho ăn, rõ ràng là cố tình đối đầu với tôi. Ông ta bảo bà mẹ chồng đừng xen vào, hôm nay nhất định phải dạy dỗ xô ra, nếu không mụ ta sẽ không nghe lời. Xô ra vội che đầu, sợ ông bố chồng đánh vào đầu. Dù vậy vẫn không tránh được việc bị đánh. Ông ta lại xô mụ ngã và đè mụ xuống đất. Xô ra bị đánh đến hoảng, không dám ở trong nhà nữa. Mụ đứng dậy chạy ra sân. Mụ tố cáo ông bố chồng ngược đãi mình. Ông ta lại định đánh mụ. Xô ra sợ hãi liên tục lùi lại. Mụ nói với ông ta, nếu u không vì thương song sinh thì mụ đã rời đi từ lâu. Ông bố chồng bảo mụ cứ đi, không ai cản cả. Xô ra tức giận ném giày của ông ta đi. Ông bố chồng thấy giày mình bị ném, liền cầm giày của xô ra ném lại, bảo mụ lập tức cút đi. Xô ra nói đi thì cũng phải mang song sinh theo. Nói xong liền ngồi phịch xuống đất. Ông bố chồng lại đá mụ một cái. Ông ta nói nhà này không nuôi người rảnh, nếu xô ra muốn ở lại ăn ở thì phải ra ngoài kiếm tiền, hoặc gánh hết mọi việc trong nhà. Ông bố chồng bảo mụ suy nghĩ cho kỹ. Nói xong liền bỏ đi. Xô ra uất ức ngồi khóc trên đất. Ông bố chồng nghe thấy mụ khóc lại quay lại, nói tiếng khóc sẽ để hàng xóm nghe thấy, sẽ ảnh hưởng đến thể diện của ông ta. Hóa ra ông bố chồng cũng sĩ diện. Mặt Thập đi ra ngoài mua đồ, vừa về đã thấy ông bố chồng đang đánh xô ra. Anh đặt đồ mua về xuống đất, rồi qua hỏi ông bố chồng có chuyện gì. Ông bố chồng nói,
Xô Gia luôn đối đầu với ông ta, nên ông ta đang dạy dỗ mụ. Mặt Thập quả thật khá tốt, anh bảo Xô Gia đứng dậy, mang đồ vừa mua vào bếp, như vậy cũng đỡ bị đánh tiếp. Ông bố chồng lại bảo Xô Gia mau đi nấu cơm, hôm nay coi như bỏ qua. Xô Gia nói hôm nay mụ không nấu, ông bố chồng lại giơ tay định đánh, Mặt Thập liền cản lại, bảo Xô Gia mau về phòng. Xô Gia vẫn nói mình không nấu, ông bố chồng lại tiếp tục đánh. Mặt Thập kéo ông bố chồng ra, xem ra Mặt Thập vẫn là người tốt, nếu không có anh ngăn lại thì Xô Gia chắc chắn lại bị đánh. Ông bố chồng lại hỏi Xô Gia có đi nấu hay không. Mặt Thập cũng khuyên mụ cầm đồ vào nhà là xong, đừng đứng ở đây nữa. Xô Gia vẫn không chịu đi, mụ còn hất đổ hết đồ Mặt Thập mua về. Mụ nói Mặt Thập chỉ giả vờ làm người tốt. Bà mẹ chồng thấy đồ rơi đầy đất cũng tới đánh Xô Gia. Bà nói Xô Gia phá của, làm hỏng hết đồ tiếp tế. Ông bố chồng lại nói Xô Gia đáng bị đánh, rồi đẩy mụ ngã xuống, cà chua rơi vãi đầy đất. Mặt Thập nói tôi đâu có chọc gì mụ. Mụ nhìn xem túi bị xé nát hết rồi, mau dọn dẹp rồi rời khỏi đây đi, dù là đi nấu cơm cũng được, hoặc chăm song sinh cũng được, đừng đứng đây nữa. Ông bố chồng bảo mụ đứng dậy mau dọn. Xô Gia nói mụ không nấu cũng không dọn, mụ không đi đâu hết cứ ở đây. Xô Gia đúng là tự chuốc khổ, chỉ cần đứng dậy rời đi là xong, cứ cố ở lại. Ông bố chồng không đánh mới lạ, ông ta lại nhân cơ hội sàm sỡ, chỉ nhắm vào mông mà đánh. Mặt Thập lại lần nữa kéo ông bố chồng ra, anh nói với Xô Gia, nếu mụ còn không rời đi, tôi cũng không quản nữa. Lúc này Xô Gia mới chịu rời đi. Ông bố chồng lại bảo mụ mang đồ dưới đất vào. Xô Gia vào nhà đặt đồ xuống, để không phải nấu cho họ. Mụ bế song sinh vào lòng. Bà mẹ chồng thấy mụ bế con, liền bảo đặt con xuống, bắt mụ mau đi nấu cơm. Xô Gia nói phải trông con, không có thời gian để ba mẹ chồng làm. Ông bố chồng đi vào, ông ta nói mình trông con, bắt Xô Gia đi nấu cơm. Xô Gia không cho ông bố chồng bế, mụ bế con đi thẳng vào bếp. Mặt Thập bảo bà mẹ chồng qua trông con, không thể để mụ bế con mà nấu. Bà mẹ chồng bế con từ tay Xô Gia, rồi ngồi chờ ăn cơm. Cuối cùng Xô Gia vẫn phải nấu cho họ. Trận đòn của Xô Gia coi như có tác dụng. Mỗi lần người quay phim đến thăm vợ cả, đều mang đồ cho cô. Vợ cả vô cùng cảm kích người quay phim, vì suốt thời gian dài đã chăm sóc cô. Cô nói chân mình đã khá hơn nhiều, đã không còn đau nữa, không cần dùng nạng nữa. Nói xong liền đưa nạng cho người quay phim. Người quay phim cũng mừng thay cho vợ cả, bây giờ vết thương đã khỏi, sẽ không còn bị sự ức hiếp nữa. Abu thấy vết thương của vợ cả đã lành, cũng tỏ ra mừng rỡ. Hắn nói sau này có người chia việc nhà rồi. Vợ cả không thèm để ý hắn, nhưng Si lại nói vợ cả giả vờ là để lấy lòng thương của người quay phim, đổi lấy đồ ăn mỗi ngày. Nói xong liền đưa tay giật trái cây. Vợ cả không cho. Si nói cô không cho thì Abu sẽ cho. Abu bảo Si đi trước, rồi quay sang chào người quay phim, cảm ơn vì đã mang trái cây. Vợ cả nói trái cây là cho cô. Abu nói đã mang tới đây thì là cho mọi người ăn, cả chúng tôi nữa. Sau đó hắn bảo Si rửa đĩa để đựng trái cây. Abu đúng là mặt dày, ăn bám nên Si còn chưa đủ, giờ lại còn nói năng bậy bạ, nói trái cây là cho hắn. Vợ cả nói với Abu, trái cây là cho bọn trẻ, nếu anh không biết xấu hổ thì cứ giật của trẻ con. Nói xong vợ cả lấy đĩa ra, rồi nói với Si từ bây giờ tôi sẽ không nhường anh nữa, tôi đã khỏi rồi, anh cũng đừng hòng bắt nạt tôi. Abu lại bám lấy vợ cả, hắn nói trẻ con ăn không hết, hắn có thể giúp ăn, cô cho bọn trẻ ăn một ít là được, còn lại cho chúng tôi. Vợ cả bảo hắn cút, rồi bắt đầu rửa trái cây. Rửa xong, cô cất phần còn lại vào tủ lạnh. Si nói cô cũng muốn ăn, bảo Abu lấy cho. Abu định đi lấy, nhưng bị con gái cả chặn lại. Abu coi như còn chút lương tâm, không giật của con gái cả, bảo Si tự vào tủ lạnh lấy, trong đó toàn là của chúng tôi. Vợ cả nghe vậy, liền nói Abu không biết xấu hổ. Abu nói các người ăn không hết, không đáng vì trái cây mà cãi nhau. Vợ cả không thèm để ý hắn, bưng trái cây ngồi ăn cùng bọn trẻ. Abu lại đi theo. Hắn nói giờ vợ cả đã khỏi, nên bàn chuyện sau này. Cô không thể ở không mãi được, nếu không đóng tiền thuê thì ít nhất phải phục vụ chúng tôi. Vợ cả nói với hắn, muốn tôi đóng tiền cũng được, nhưng tôi phải gặp chủ nhà, hỏi xem Si có phải con gái ông ta không. Abu nói Si chính là chủ nhà, căn nhà này là của cô. Si bảo Abu không cần nói nhiều, vết thương đã khỏi, sau này việc nhà do cô làm, nếu không làm thì cút khỏi đây. Abu còn cầm trái cây mời người quay phim, nói anh vất vả mang đồ tới. Người quay phim không ăn, Abu liền quay sang lấy phần của vợ cả. Vợ cả vẫn nghi ngờ thân phận của Si. Cô nói Si là đồ giả mạo, cô không phải con gái chủ nhà. Si nói mình đúng là con gái chủ nhà, nếu không thì sao ở đây lâu như vậy. Vợ cả nói chủ nhà vốn không có nhà,
nên ngươi mới ngang nhiên ở đây. Si nói mình chính là con gái chủ nhà. Vợ cả vẫn không tin. Cô nói ngươi đã cưới Abu. Vì sao cha ngươi chưa từng tới? Si nói cha đang làm ăn xa, không có thời gian tới. Cô còn nói vợ cả đang ghen tị. Ghen vì cô có tiền và có nhà. Vợ cả nói đã có tiền có nhà, sao còn chịu lấy Abu làm vợ ba? Si bảo đừng nói khó nghe vậy. Cô chỉ là thích Abu. Vợ cả nói Abu lười biếng không làm. Sao ngươi lại mê cô? Abu nghe vậy liền khó chịu. Hắn nói mình rất biết quan tâm, rất được phụ nữ thích. Nếu không thì sao lại có nhiều người thích hắn? Hắn nói vợ cả quá khó tính, nhìn ai cũng không vừa mắt. Nói xong liền nằm xuống nghỉ. Đàn ông như Abu ở chỗ tôi, đừng nói lấy ba vợ, lấy một còn khó. Vợ cả ăn xong trái cây, liền ra ngoài chuẩn bị bữa trưa. Cô cho thức ăn đã chuẩn bị vào hộp, rồi cầm dụng cụ khuấy. Khi khuấy lại nhờ người quay phim giúp. Cô nói muốn gọi cho chủ nhà, hỏi Si có nói dối không. Nếu không phải con gái chủ nhà, sẽ đuổi cô và Abu đi, không cho họ ở đây. Người quay phim đưa điện thoại cho vợ cả. Cô vừa định gọi, thì Abu gọi Si tới. Hắn nói vợ cả muốn gọi cho cha cô. Si bảo cứ gọi thoải mái. Vợ cả gọi mấy lần đều không ai nghe. Cô đành trả máy cho người quay phim. Cô nói sau này ngày nào cũng sẽ gọi, cho tới khi gọi được chủ nhà, để xác nhận thân phận ngươi. Si nói cứ gọi tùy ý, nhưng trước khi gọi thông, ngươi phải phục vụ ta, đổi lấy quyền ở lại đây. Nếu không thì cút đi. Vợ cả nói mình không phục vụ họ. Nếu sau khi gọi thông, phát hiện ngươi không phải con chủ nhà, thì ngươi và Abu cút khỏi đây. Soja lại bắt đầu làm loạn. Mụ đuổi ông bố chồng và con trai cả ra ngoài, không cho họ đứng quanh đây xem song sinh. Ông bố chồng đứng dậy lại định đánh Soja. Con trai cả thì không nói gì. Anh bước tới kéo ông bố chồng lại và hỏi Soja vì sao không cho họ xem song sinh. Soja nói các người mang vi khuẩn lây sang con tôi. Ông bố chồng nói với Soja, ta nhìn cháu thì có sao, nếu mụ thấy chúng ta bẩn thì bây giờ cút đi, không ai cản mụ. Soja nói có đi thì cũng bế song sinh đi cùng. Ông bố chồng tức giận lại muốn ra tay, may có con trai cả kéo lại, Soja mới thoát được. Mụ nói ông bố chồng chỉ biết đánh người, còn lại chẳng biết làm gì. Con trai cả nói lần này là Soja sai, chúng tôi chỉ xem bọn trẻ thôi. Ông bố chồng bảo con trai cả đừng xen vào, lại định đánh Soja. Soja nói cứ đánh đi, đánh tôi đi rồi xem ai làm việc nhà. Ông bố chồng nói nếu không vì mụ sinh long phượng thai, ta đã đuổi mụ từ lâu. Soja nói mình chưa từng gây chuyện, toàn là ông bố chồng gây sự, lúc nào cũng động tay đánh mụ. Ông bố chồng nói ta đang dạy mụ làm người, bảo Soja phải biết ơn, ta nuôi mụ thì mụ phải nghe lời ta sai gì thì làm nấy. Soja nói ông bố chồng coi mụ như bảo mẫu miễn phí. Ông bố chồng nghe vậy liền lộ mặt thật. Ông nói Soja còn không xứng làm bảo mẫu miễn phí, nếu không vì song sinh còn nhỏ, không rời được mụ thì ta đã đuổi mụ, giữ vợ cả ở lại rồi. Soja như bị kích động, mụ quay sang ra tay với con trai cả, trong khi con trai cả không đắc tội gì. Ngay cả người hiền cũng có lúc bùng nổ. Con trai cả ra tay dạy dỗ Soja, hỏi mụ bị làm sao mà đánh tôi. Soja nói ông bố chồng bắt nạt mụ. Con trai cả thấy vậy cũng không banh. Con trai cả nói với Soja, cái kiểu vô lý của mụ thì đúng là đáng bị đánh. Hôm qua tôi còn vì ông bố chồng đánh mụ mà nói giúp cho mụ, xem ra tôi dư thừa rồi. Mụ đúng là đáng bị dạy dỗ. Nói xong anh bảo ông bố chồng ra ngoài giải khuây. Có vẻ con trai cả tức lắm. Ông bố chồng nói xong liền nằm nghỉ. Cờ nờ sai Soja đi nấu cơm. Nấu xong thì gọi ông. Công việc mỗi ngày của ông bố chồng rất đơn giản, ăn rồi ngủ, ngủ rồi ăn no rảnh rỗi là đánh Soja. Sống như vậy cũng khá nhàn. Con trai cả ra ngoài gọi điện cho vợ, hỏi việc nhà bên đó xong chưa, nếu xong thì tới tìm anh không muốn ở nhà thêm phút nào, trong nhà quá loạn. Vợ hỏi anh sao vậy, con trai cả nói không sao, cứ xong việc thì gọi cho anh. Ông bố chồng ngủ say thật, song sinh khóc bên cạnh mà ông vẫn không tỉnh. Soja bế dỗ xong lại đặt xuống đất, bà mẹ chồng bế song sinh ra ngoài. Soja nhìn quanh không thấy ai, liền lấy sữa trong tủ lạnh, tự rót một cốc, rồi uống cạn. Hành động này của Soja là uống trộm. Vừa đặt sữa lại tủ lạnh, thì bà mẹ chồng đã quay về. Nếu bị bà mẹ chồng thấy, không biết Soja có bị đánh không. Bà mẹ chồng thấy Soja không có việc làm, lại bắt mụ đi tưới vườn rau. Soja nói, bà quên lần trước tôi tưới rau rồi sao? Tôi tưới chết hết rau trong đó rồi. Lần này bà còn dám để tôi tưới à? Bà mẹ chồng nói mụ không tưới, chẳng lẽ để bà tưới sao? Không tưới,
thì đi gọi ông bố chồng đang ngủ dậy tưới. Xô ra nói mình không dám gọi. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng trông song sinh. Ông đi tưới nước, ra tới sân. Xô ra thu dọn ống nước, rồi mở vòi. Sau đó vào vườn tưới rau. Mụ cầm ống tưới y như lần trước, hoàn toàn không để tâm, cũng không lo sẽ tưới chết rau lần nữa. Con trai cả gọi điện về, tình cờ thấy Xô ra đang tưới, liền nói mụ làm vậy là sai, không thể tưới vườn rau như vậy, rau bên trong sẽ bị tưới chết. Xô ra hoàn toàn không nghe, mụ nói mình vẫn luôn làm như vậy. Con trai cả đành vào vườn, chỉ cho mụ cách tưới nước. Xô ra nói con trai cả lo chuyện bao đồng, vườn rau có chết cũng không liên quan anh, còn đẩy con trai cả ra ngoài. Kết quả con trai cả bị đẩy ngã, người dính đầy bùn đất. Xô ra để đuổi anh đi, còn hát nước lên người anh. Con trai cả tức giận lắm, chỉ đành rời vườn đi gọi ông bố chồng. Con trai cả gọi ông bố chồng dậy, nói Xô ra đang tưới vườn rau, tôi vào chỉ mụ ấy thì bị đẩy ngã, người dính toàn bùn. Ông bố chồng hỏi rốt cuộc chuyện gì. Con trai cả nói Xô ra không biết tưới nước, tôi sợ mụ ấy tưới chết rau. Nói vài câu thì mụ ấy khó chịu. Ông bố chồng hỏi bà mẹ chồng, ai cho Xô ra tưới vườn rau? Bà mẹ chồng nói chính bà bảo mụ ấy, rau sắp khô chết rồi, thấy ông đang ngủ nên không gọi. Ông bố chồng nói bà hồ đồ, khô chết còn hơn tưới chết. Ông đứng dậy ra vườn, thấy Xô ra vẫn đang tưới, L1 đến ném đồ về phía mụ ấy, bắt mụ ấy ra khỏi vườn ngay, không được tưới nữa. Xô ra bị đuổi ra ngoài, vừa ra khỏi vườn liền bị ông bố chồng đánh tới tận ngoài sân. Ông bố chồng nói, mụ cố tình không cho chúng ta ăn rau à? Một cho mụ tưới vườn rau, mụ quên lần trước rồi sao? Chính mụ tưới chết hết rau, lần này còn dám tưới. Xô ra cũng rất uất ức, mụ nói là ba mẹ chồng bảo mụ tưới. Ba mẹ chồng cũng tới xin giúp, nói là bà bảo Xô ra làm, bảo đảm lần sau không cho mụ tưới nữa. Ông bố chồng nói rau bị tưới chết, tờ hờ chúng ta ăn cái gì? Ba mẹ chồng còn đánh Xô ra một cái, nói lớn thế rồi mà tưới nước cũng không biết. Xô ra nói vốn dĩ tôi không biết, tưới chết cũng không liên quan tôi. Ông bố chồng nói với mụ, nếu rau trong vườn lại bị tưới chết, lần sau chính mụ ra ngoài mua cây giống, tự tay trồng.